Hi, hello, thì xin chào các bạn nha. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đề writing task 2 tiếp theo các bạn nhé. Rồi, thầy sẽ đọc đề cho các bạn nha. Chúng ta sẽ không có tốn nhiều thời gian lắm vào phần giới thiệu các bạn nhé. Task 2. In the past, lectures were the traditional method of teaching large number of students in the classroom. Nowadays, new technology is increasingly being used to teach students. What are the advantages and disadvantages of this new approach in teaching? Rồi, ok. Đề writing task là như vậy. Bây giờ trước khi viết thì như thầy đã nói, chúng ta sẽ phải ngồi phân tích các bạn nhé, analysis. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích nha. Các bạn nhớ nè, khi mà mình phân tích thì mình phải biết được cái nội dung của cái đề này là gì. Thì cái chủ đề của nó là gì. Sau đó mình phải phân tích coi đây là loại đề gì. Và cuối cùng mình sẽ là cái nhiệm vụ của mình, sau đó mình lên kế hoạch mình viết như thế nào. Đấy, được chưa? Đấy, bước analysis này Thành nhắc lại rất quan trọng các bạn nhé. Nếu như chúng ta không hiểu được đề, chúng ta không làm được. Không hiểu được loại đề, chúng ta cũng không làm được. Và không có kế hoạch thì cái bài của chúng ta viết sẽ rất là xấu các bạn nhé. Rồi, ok, topic nè. In the past, lectures were the traditional method of teaching large number of students in the classroom. Nowadays, new technology is increasingly being used to teach students. Rõ ràng nó đang nói về technology đúng không các bạn? Technology being used in education. Rồi. Người ta yêu cầu mình đó là advantages and disadvantages. Vậy thì type nó có 3 loại đúng không? Nhớ chưa? Idea, opinion và mixed. Đây là dạng idea. Và người ta yêu cầu mình ghi là advantages, disadvantages. Vậy thì đây là loại đề dễ phân biệt, dễ phân tích các bạn nhé. Rồi, vậy thì nhiệm vụ của chúng ta, body 1 chúng ta sẽ viết về advantages và body 2 chúng ta sẽ viết về disadvantages. Rồi, đây là đề khá là dễ phân chia đúng chưa? Rồi, cái plan của chúng ta làm như vậy. Nhớ nè, advantages phải ghi được 2 cái, disadvantages cũng phải cố gắng ghi được 2 cái trở lên. Đấy, rồi, plan của chúng ta là như vậy là xong. Bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần writing các bạn nhé. Rồi, để thầy ghi nha. Writing. Rồi, thầy nhắc lại, khi mà mình viết writing task 2, tốt nhất mình viết đoạn nào mình soạn đoạn đó. Chứ mình đừng có soạn hết tất cả rồi sau đó mình mới viết nha. Như vậy nó sẽ rất là lâu và nó cũng sẽ không có hiệu quả lắm đâu. Bởi vì khi mà mình soạn xong mình viết đoạn đó luôn rồi mình kiểm tra đoạn đó rồi mình qua đoạn mới thì cái đoạn mình ghi nó sẽ rất là hoàn hảo. Như vậy an toàn hơn các bạn ha. Rồi bây giờ vào introduction chúng ta sẽ soạn ý. Các bạn chờ chút xíu. Rồi bây giờ chúng ta soạn ý trước nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ viết. Rồi bây giờ mình soạn ý cho phần introduction nè. Ok. In the past lecture, traditional method of teaching large. Ok, rồi. Hiểu đơn giản đó là thời đại công nghệ tác động đến nhiều khía cạnh cuộc sống. Bây giờ mình ghi cái ý lại cái đã. Thời đại công nghệ tác động đến nhiều khía cạnh cuộc sống. Đấy. Thì thầy viết tắt hay mình đang soạn ý thôi mà. Gồm giáo dục, bao gồm giáo dục. Đấy, được chưa? Nhiều trường đổi mới áp dụng công nghệ. Thuyết giảng truyền thống không còn phổ biến. Đấy. Thuyết giảng truyền thống không còn phổ biến. Đó, là gì nữa ta? Advantages, có ưu có nhược. Bài này sẽ phân tích. Đấy, được chưa? Rồi bây giờ mình sẽ ghi một số những cái từ ha. Ví dụ như là technology driven error. Where technology is affected affect many aspects of our life, including education.
Traditional method of education. Revolutionize, được đổi mới, cải tiến này kia đấy. Aid of advanced technology program đi, software where lecture is no longer the primary method. Ok, rồi viết ha. Mình soạn ý xong của cái writing rồi đó. Mình ghi là giới thiệu cái chủ đề, sau đó mình trả lời là bài này sẽ nói về advantages, disadvantages. Okay. Rồi vậy thì bây giờ ghi ha. We have moved into a technology driven era. Where technology is affecting many different aspects of our life. Our life, so education makes no exception. In some schools, traditional methods have been revolutionized. In some school, traditional methods of education have been revolutionized recently. Traditional method has been revolutionized with the aid of advanced technology, advanced software. To the extent that lectures are no longer the primary method of teaching students. While this new approach has some shortcomings. Mình đang trả lời câu hỏi nè. It also has significant benefits. This essay outlines both the advantages. This essay outlines both the advantages and disadvantages of the aforementioned approach. Right, okay, pretty good. We have moved into a technology-driven era where technology is affecting many different aspects of our life, and education makes no exception, including education. In some schools recently, traditional methods of education have been revolutionized with the aid of advanced software to the extent that lectures are no longer the primary method of teaching students. While this new approach has some shortcomings, it also has significant benefits. This essay outlined both both the advantages and disadvantages of the aforementioned approach. Rồi, ok, xong được phần introduction. Bây giờ chúng ta đến cái đoạn body one là nói về advantages nè. Đấy, được chưa? Các bạn nhớ khi mà mình có plan rồi mình sẽ đi rất là dễ. Rồi mình cũng sẽ soạn ý rồi sau đó mình viết. Đó. Viết đoạn nào soạn đoạn đó.
Rồi, ok. Tiếng Việt là gì ta? Flexibility, kiểu giống như ý thầy muốn nói á, flexibility ở đây là kiểu như nó nó có tính, nó có thể kiểu như là muốn làm sao làm, nó đa dạng đa dụng á. Ừ, đa dạng đa dụng. À, rồi cứ theo ý đó trước đi ha, có nhiều từ khó về tiếng Việt quá. Ví dụ, bây giờ mình đưa ví dụ đi, ví dụ cho người ta dễ hiểu đi, đúng không? Khó giải thích thì bây giờ mình ví dụ cho người ta dễ hiểu. COVID khiến traditional class đóng cửa. Đó. Thế nên online class thịnh hành. Học tiếp có, người ta có thể học tiếp không? Học tiếp không bị cản trở. Đấy. Có thể làm việc tại nhà, nhiều người có việc. Đưa ví dụ thêm nữa là Zoom, etc. Đấy, nói về cái flexibility, được chưa? Rồi, biggest benefit, flexibility, two different ways. Đó, mình nói hai cái nha. No longer essential for students to be present in the classroom. No longer essential for the students to be in the classroom. COVID taught us that this way of learning is a lifesaver. Learning is a lifesaver. Distance learning facility enables professionals, housewives, distance learning facility enables people of different backgrounds, such as professionals and housewives, to enroll and finish useful courses at home. Rồi, zoom này kia. Đấy, rồi. Viết ha. The biggest benefit of the use, perceivably, the biggest benefit of the use of the latest technology in education. In education is the flexibility it offers. That it offers. That is evident in two different ways. This is evident in two different ways. Đấy, mình cần phải ghi là có hai cái mà người ta yêu cầu mình hai mà. It firstly is now no longer essential for students. Okay. It firstly is no longer essential for essential for students to be physically present in the classroom for their courses. The COVID-19 pandemic has taught us, has specifically taught us how this flexibility could be a lifesaver.
could be a lifesaver. The distance learning facility especially during the peak of pandemic, enables employed professional housewives and people across country, thêm ý vào ha, to enroll and successfully finish many useful courses online. No, phải offered by numerous institutes. Another area of flexibility is, of course, the interactive tool like Zoom. Another area of flexibility, các bạn đang học trên Zoom này chứ gì nữa đúng không? Is, of course, the interactive tools like Zoom. For example, the lecturers can use the lecturer can use it to deliver their courses to large where is it? To large number of students. All right, that's pretty good. Perceivably, the biggest benefit of the use of technology in education is the flexibility that it offers. This is evident in two different ways. Firstly, is no longer essential for students to be physically present in the classroom for their courses. The COVID pandemic has specifically taught us how this flexibility could be a lifesaver. The distance learning facility, especially during the peak of pandemic, enables employed professionals, housewives, and people across countries to enroll and successfully finish many useful courses online, offered by numerous institutes. Another area of flexibility is, of course, the interactive tools like Zoom, for example. The lecturers can use it to deliver their courses to large numbers of students. Perfect. Now, body 2. Body 2 này chúng ta sẽ nói về disadvantages. Để tôi lên cho bạn dễ nhìn ha. Mình sẽ soạn ý, sẽ đánh writing. Rồi, ok, disadvantages. Ok. Thứ nhất là về cái việc technology thì không phải ai cũng dùng được. Đúng không? Người lớn bây giờ người ta muốn, một cái người giảng viên già đi, lớn tuổi đi, người ta muốn dạy nhưng mà người ta không có giỏi mấy cái kỹ năng ở trên máy, người ta là giáo viên truyền thống quen rồi, bây giờ bắt họ làm thì nó not comfortable, right? Lack of technological skills. Maybe interest. Example, bây giờ mình có thể nói với trẻ đi, nãy giờ nói với trẻ rồi, đa phần học sinh nó cũng không thích cái lớp online đúng không? Most students dislike online classes. Education needs interaction. In-person technology cannot replace human contact. Impersonal technology cannot replace human contact. It can never be an alternative to expert tutors.
an alternative to expert tutors. Right. Ok. Bây giờ ý hơi thô đúng không? Nhưng mà thử coi. Không ai cũng dùng được. Not everything. Not everyone. Not everything, however, about the introduction of this technology into education is useful. About the introduction of new technology into education is useful. All right. Not all students are comfortable with using technology. Not all students, to start, are comfortable with using technology. All right. Even if they are part of the digital native generation, even when they are part of the digital native generation. This is a grave issue. Tại sao? As they may suffer from the lack of technological skills and interest. They may be affected by their lack of technological skills and interest. For instance, ví dụ về học sinh đi, 75% học sinh không thích hả? Ví dụ như vậy, 75%. Mình nói bừa ra, mình cứ việc nói bừa một cái số ví dụ thôi. An overwhelming number of students, almost 75%, despite their enthusiasm for smartphones and computers, reported that they dislike online classes due to lack of interaction, physical interaction. All right. Another related issue is education isn't human activity. Education is a human activity. Okay. Another related issue is that education is a human activity, and it works best with as much human interaction as possible. And it works best with as much human interaction as possible. Impersonal technology cannot replace. No, technology simply cannot replace therefore simply cannot replace traditional face-to-face tutorials and seminars. Right. Thus, a piece of technology or tool, can never be an alternative
be a solid alternative to expert tutor who know their student individually and act and teach them accordingly. No, and teach them accordingly. Not everything, however, about the introduction of new technology into education is useful. Not all students to start are comfortable with using technology, even when they are part of the digital native generation. That is a grave issue as they may be affected by their lack of technological skills and interests. For instance, an overwhelming number of students, almost 75%, despite their enthusiasm for smartphones and computers, reported that they dislike online classes due to lack of physical interaction. Another related issue is that education is a human activity and it works best with as much human interaction as possible. Impersonal technology, therefore, simply cannot replace traditional face-to-face tutorials and seminars. Thus, a piece of technology or tool can never be a solid alternative to expert tutors who know their students individually and teach them accordingly. All right, perfect. Now, conclusion. So, ý writing. Cái này dễ rồi đúng không? Trong phần conclusion chúng ta chỉ cần chốt lại thôi. Đấy, rồi, chốt lại ha. Lợi ích nè. Học từ xa nè. Làm từ xa nè. Đúng chưa? Học được nhiều thứ nè. Không cần tiếp xúc nè. Đó, đảm bảo an toàn. Toàn dịch bệnh nè. Đấy. Rồi. Hại nè. Nó impersonal. Đấy. Not the best method. Rồi, ok, mình ghi ha. To conclude, technology in education brings some important benefits and enables distance learning. It also becomes the only way. It becomes the only way of learning during lockdowns and pandemics. However, due to the fact that it can be too personal, impersonal, for some and discourages people for their lack of knowledge, technological knowledge. It is not the best method to teach and learn. To conclude, technology in education brings some important benefits to enable distance learning. It also becomes the only way of learning during lockdowns and pandemics. However, due to the fact that it can be impersonal for some and discourages people for their lack of technological knowledge, it is not the best method to teach and learn.
Ok, perfect. Rồi, như vậy là chúng ta đã viết xong được writing task 2 bài này rồi đó các bạn. Đấy, thầy sẽ gửi cho các bạn cái file Word để các bạn có thể mở lên xem lại cách mà thầy đã đi các bạn nhé. Rồi, thầy cảm ơn các bạn đã tham gia theo dõi video chữa đề writing này. Thầy hẹn gặp các bạn trong một cái buổi writing task 2 hôm sau nhé. Rồi, bye bye các bạn nhé. See you guys. IELTS Fighter, tiên phong phổ cập IELTS cho người Việt.